Khả năng của Python cho phép bạn sử dụng các phép toán broadcasting và, tổng quát hơn, tính linh hoạt tuyệt vời của ngôn ngữ lập trình Python NumPy. Tôi nghĩ, vừa là điểm mạnh cũng vừa là điểm yếu của ngôn ngữ lập trình này. Tôi nghĩ đó là một điểm mạnh vì khả năng diễn đạt tuyệt vời của ngôn ngữ. Tính linh hoạt tuyệt vời của ngôn ngữ cho phép bạn thực hiện được rất nhiều việc thậm chí chỉ với một dòng mã. Nhưng nó cũng là một điểm yếu bởi vì, với broadcasting và tính linh hoạt lớn này, đôi khi bạn có thể gây ra các lỗi rất tinh vi hoặc các lỗi trông rất kỳ lạ nếu bạn không quen thuộc với tất cả các chi tiết phức tạp về cách broadcasting và cách các tính năng như broadcasting hoạt động. Ví dụ, nếu bạn lấy một vector cột và cộng nó với một vector hàng, bạn có thể mong đợi nó sẽ đưa ra, bạn biết đấy, một lỗi không khớp kích thước hoặc lỗi kiểu hoặc một cái gì đó. Nhưng bạn thực sự có thể nhận lại một ma trận như là tổng của một vector hàng và một vector cột. Vì vậy, có một logic nội tại cho những hiệu ứng kỳ lạ này của Python. Nhưng nếu bạn không quen thuộc với Python, bây giờ tôi đã thấy một số sinh viên có những lỗi rất kỳ lạ, rất khó tìm. Vì vậy, điều tôi muốn làm trong video này là chia sẻ với bạn một vài mẹo và thủ thuật rất hữu ích cho tôi để loại bỏ hoặc đơn giản hóa và loại bỏ rất nhiều lỗi trông kỳ lạ trong mã của riêng tôi. Và tôi hy vọng rằng với những mẹo và thủ thuật này, bạn cũng sẽ có thể dễ dàng hơn nhiều để viết mã Python và NumPy không có lỗi. Để minh họa một trong những hiệu ứng kém trực quan hơn của Python NumPy, đặc biệt là cách bạn xây dựng các vector trong Python NumPy, hãy để tôi thực hiện một bản demo nhanh. Giả sử tôi đặt A bằng np random random 5. Vì vậy, điều này tạo ra 5 biến ngẫu nhiên Gaussian được lưu trữ trong một mảng A. Và vì vậy, hãy in A. Và bây giờ hóa ra hình dạng của A khi bạn làm điều này là cấu trúc 5 phẩy này. Và vì vậy, đây được gọi là một mảng hạng 1 trong Python, và nó không phải là một vector hàng cũng không phải là một vector cột. Và điều này dẫn đến nó có một số hiệu ứng hơi không trực quan. Ví dụ, nếu tôi in A chuyển vị, nó kết thúc trông giống như A. Vì vậy, A và A chuyển vị kết thúc trông giống nhau. Và nếu tôi in tích trong giữa A và A chuyển vị, bạn có thể nghĩ A nhân A chuyển vị có thể là tích ngoài, có thể cho bạn một ma trận. Nhưng nếu tôi làm điều đó, thay vào đó bạn nhận lại một số. Vì vậy, điều tôi muốn khuyên là khi bạn đang viết mã mạng Neutron, bạn không nên sử dụng các cấu trúc dữ liệu có hình dạng là 5 phẩy này hoặc n phẩy hoặc mảng hạng 1. Thay vào đó, nếu bạn đặt A là thế này, 5 nhân 1, thì điều này cam kết A là một vector cột 5 nhân 1. Và trong khi trước đó A và A chuyển vị trông giống nhau, nếu bây giờ bạn in A chuyển vị, bây giờ A chuyển vị là một vector hàng. Chú ý một sự khác biệt tinh tế. Trong cấu trúc dữ liệu này, có 2 dấu ngoặc vuông khi bạn in A chuyển vị, trong khi trước đó có một dấu ngoặc vuông. Vì vậy, đó là sự khác biệt giữa A. Đây thực sự là một ma trận 1 nhân 5 so với A. Một trong số này là các mảng hạng 1. Và nếu bạn in, chẳng hạn tích giữa A và A chuyển vị, thì điều này mang lại cho bạn tích ngoài của một vector, phải không? Và vì vậy, tích ngoài của một vector mang lại cho bạn một ma trận. Vì vậy, hãy xem xét chi tiết hơn về những gì chúng ta vừa thấy ở đây. Lệnh đầu tiên mà chúng ta vừa chạy là lệnh này. Và lệnh này đã tạo ra một cấu trúc dữ liệu trong đó A.shape là thứ buồn cười này 5 phẩy. Và vì vậy đây được gọi là một mảng hạng 1. Và đây là một cấu trúc dữ liệu rất buồn cười. Nó không hoạt động một cách nhất quán như một vector hàng hoặc một vector cột. Điều này làm cho một số hiệu ứng của nó không trực quan. Vì vậy, điều tôi muốn khuyên là khi bạn đang thực hiện các bài tập lập trình của mình, hoặc thực tế là khi bạn đang triển khai hồi quy logistics trên mạng của bạn, bạn không nên sử dụng các mảng hạng 1 này. Thay vào đó, nếu mỗi khi bạn tạo một mảng, bạn cam kết biến nó thành một vector cột, vì vậy điều này tạo ra một vector 5 nhân 1, hoặc cam kết biến nó thành một vector hàng, thì hành vi của các vector của bạn sẽ có thể dễ hiểu hơn. Trong trường hợp này, x-shape sẽ bằng 5,1, và vì vậy điều này hoạt động rất giống A, hoặc trên thực tế đây là một vector cột. Và đó là lý do tại sao bạn có thể coi đây là một ma trận 5 nhân 1 hoặc là một vector cột. Và ở đây, A.shape sẽ là 1,5 và điều này hoạt động một cách nhất quán như một vector hàng.
Vì vậy, khi bạn cần một vector, tôi muốn nói hoặc sử dụng cái này hoặc cái này, nhưng không phải là một bảng hạng một. Một điều nữa mà tôi làm rất nhiều trong mã của mình là nếu tôi không hoàn toàn chắc chắn về kích thước của một trong các vector của mình, tôi thường đưa vào một câu lệnh xác nhận như thế này để đảm bảo, trong trường hợp này, rằng đây là một vector 5 x 1. Vì vậy đây là một vector cột. Những xác nhận này thực sự không tốn kém để thực hiện, và chúng cũng giúp ích cho việc làm tài liệu cho mã của bạn, vì vậy đừng ngần ngại. Vì vậy, trong các câu lệnh xác nhận như thế này, nếu bạn cảm thấy thích, và cuối cùng, nếu vì lý do nào đó bạn kết thúc bằng một bảng hạng 1, bạn có thể định hình lại điều này A bằng A chấm root shape thành, chẳng hạn, một mảng 5 x 1 hoặc một mảng 1 x 5, để nó hoạt động nhất quán hơn như một vector cột hoặc vector hàng. Vì vậy, đôi khi tôi đã thấy sinh viên gặp phải những lỗi rất khó theo dõi do một số hiệu ứng không trực quan của mảng hạng 1. Bằng cách loại bỏ các mảng hạng 1 trên mã của riêng tôi nghĩ mã của tôi trở nên đơn giản hơn, và tôi thực sự không thấy nó hạn chế về những thứ tôi có thể diễn đạt trong mã để không bao giờ sử dụng một mảng hạng 1. Và vì vậy, những điểm chính là để đơn giản hóa mã của bạn, không sử dụng mảng hạng 1, luôn sử dụng ma trận n x 1, vector cột cơ bản, hoặc ma trận 1 x n, hoặc về cơ bản là vector hàng. Hãy thoải mái đưa vào nhiều câu lệnh xác nhận để kiểm tra lại kích thước của ma trận và mảng của bạn. Và đừng ngại gọi thao tác reshape để đảm bảo rằng ma trận hoặc vector của bạn có kích thước mà bạn cần. Vì vậy, tôi hy vọng rằng tập hợp các đề xuất này sẽ giúp bạn loại bỏ một loại lỗi khỏi mã Python và giúp bài tập lập trình dễ dàng hơn cho bạn hoàn thành.